Hey Joe, what's up? Chào mừng các bạn đã đến với channel của Master GP. Yeah, và ngày hôm nay mình sẽ reaction album này. Album này có tên là 2024. Ok, album này thì ra mắt được một thời gian rồi. Mình thì mình không hiểu sao album này không ra vào đúng ngày 4/20 thì có lẽ nó sẽ hay hơn. Ok, thì giới thiệu qua cho mọi người biết, chủ nhân của album này là 2024. Hay trước đây được biết về cái tên là TYT. Mình thì mình hay gọi là Tít. Đây là một người em ở dưới Hải Phòng của mình, thì cũng làm nhạc cũng khá lâu rồi, là cái người đã sáng lập ra Hải Phòng Sao. Nói chung là những ai mà chơi rap ở Hải Phòng thì chắc không xa lạ với cái tên này nữa. Ok, thì gần đây ông em này mới cho ra mắt một cái album có 20 bài, nghe nói là tất cả đều có MV cả. Ok, nói chung là rất là đam mê, nỗ lực rất là đáng nể ấy. Thì mình biết là cái ông em này ấy thì là cũng làm cả về quay rồi chụp rồi dựng hình các thứ, nói chung cũng đa di năng. Album này thì producer là Flow Lex Snow, là một producer ở Hải Phòng mà đã góp mặt trong một số bản hit của Puppy. Và cho những anh em nào chưa biết ý, thì cái thanh niên này cũng đã động casting rap về mùa 3, tuy nhiên thì không qua được phần phỏng vấn, nên là đấy là lý do mà chúng ta không thấy 2024 lên sóng. Ok, nhưng mà nghe qua như thế là cũng biết là đây là một rapper cũng thực lực không hề tệ đúng không? Đấy, nên là mình sẽ thử reaction cái album này. Cơ mà trước khi mình reaction, mình xin nhắc lại một điều, mình không phải là chuyên gia, mình chỉ là người yêu âm nhạc. Và những cái reaction của mình đều chỉ là những cảm nhận của mình trên góc độ cá nhân của mình thôi. Ok, để ủng hộ mình, các bạn hãy bấm ngay vào nút subscribe, đăng ký kênh, bấm nút chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào của mình trong tương lai. Ok, và để giúp mình có thể phát triển kênh hơn nữa, các bạn có thể mời mình cốc cà phê theo như phần mô tả mình để ở dưới video này. Và những bạn nào đã mời mình cà phê, mình sẽ cảm ơn các bạn ở video sau. Vậy nên đừng quên để lại tên trong phần lời nhắn lúc các bạn ủng hộ mình nhé. Ok, đầu tiên sẽ là intro. Logo Hải Phòng Sao. Snowzay, Jackson Bang. Yeah, tao sống một lần nữa ở đây. Hải Phòng là nơi chứng kiến khi tao trưởng thành. Từng con đường ngõ ngách tao đặt chân tới. Với tao thành phố này như một người bạn vậy. Người bạn này đã đồng hành với tao trên 35 và có lẽ sẽ luôn tiếp tục bước. Tao cảm thấy rằng với những gì người bạn đó mang lại cho tao thì cũng tới lúc tao làm một điều gì đó cho thành phố này. Tao tự hào về điều đó. Shout out to my city, Abitown, 2024. Hi for keep it real. Oh, ok, đây là một video ngầu ấy. Mới là intro nên là chưa có gì nhiều thì phải. Nhưng mà cái cách mà bạn này làm intro ấy, nó rất là chuyên nghiệp luôn. Mình thấy là cái video nhá, nó không có shot nào mà kiểu như là quay theo kiểu như là đang rap ấy. Đấy, mà chỉ đơn giản nó là một cái video quay lại một số cái khung cảnh ở Hải Phòng. Thì có vẻ như ở album này thì 2024 đang muốn shout cho cái thành phố của mình nhá. Đối với cá nhân mình nhá, mình luôn đánh giá Hải Phòng là cái thành phố có nhiều rapper rất là giỏi, có thể nói là đứng thứ hai ở miền Bắc sau với Hà Nội. Nói chung là có vẻ như đây sẽ là album rất là đáng để mong chờ. Nghe tiếp xem 2024 sẽ thể hiện gì ở cái album này. Sang cái bài thứ hai, 247, 24/7, chắc là liên quan đến làm việc hay gì ấy. TYT ấy, nghe danh cũ của 2024.
trả được một tay và cả thiên đường. Ok anh mới chưa ngày 30, vẫn dạy thằng em là phải khiêm nhường. Bạn bè chọn lòng để rồi ta chơi, làm đàn ông chỉ phải kiên cường. Bờ vai thật chắc đời ra khơi, 24/7 bọn anh điên cuồng. Ha, không thể ngồi yên được, trả được một tay và cả thiên đường. Ok anh mới chưa ngày 30, vẫn dạy thằng em là phải khiêm nhường. Bạn bè chọn lòng để rồi ta chơi, làm đàn ông chỉ phải kiên cường. Bờ vai thật chắc đời ra khơi, 24/7 bọn anh điên cuồng. Ha, không thể ngồi yên được. Sáng sớm anh mở mắt làm quen với những cái tia nắng vừa xiên. Đêm qua có cuộc chiến đã triền miên, trong tự anh vẫn còn tới nửa viên. Nhiều thứ không còn nhớ trong đầu, vẫn phải cố để mai được mong sâu. Daddy cool, daddy về trong ngầu với bốn con đào cộng rap không màu. Đời luôn luôn có những khó khăn ngăn ta, mấy thứ kém là dừng rồi. Thức xuân đêm đêm một mai là vươn xa, chưa chạm đích tao khuyên mày đừng ngồi. Over đâu khi mà đêm dày đen, kết tác với những cái tên đầy thêm. Đưa bản thân và anh em mày cùng lên, nhớ những gì mà đã hứa thì đừng quên. Sound out to my gang, em đi sao phòng mày chi. Sound out to the KO, anh em phô lách ta cùng đi. Sound out to the ocean, thêm một lần sóng mà cùng quay. Sound out to the hip hop, 2024 đang ở đây. Trả được một tay và cả thiên đường. Ok anh mới chưa ngày 30, vẫn dạy thằng em là phải khiêm nhường. Bạn bè chọn lòng để rồi ta chơi, làm cả đàn ông chỉ phải kiên cường. Bờ vai thật chắc để ra khơi, 24/7 bọn anh điên cuồng. Ha, không thể ngồi yên được, trả được một tay và cả thiên đường. Ok anh mới chưa ngày 30, vẫn dạy thằng em là phải khiêm nhường. Bạn bè chọn lòng để rồi ta chơi, làm cả đàn ông chỉ phải kiên cường. Bờ vai thật chắc để ra khơi, 24/7 bọn anh điên cuồng. Ha, không thể ngồi yên được. Hợp đồng đặt bút ký vào đây 24/7, không có give away. Em tao lên đồ nên tao đóng cả cây trên và trên cổ, cho anh up cà phê ra cái sample. Đóng gói cái trời tay là bộ Mikenko, vẫn đập trả đáp lời hay con bé đang fan nói. Không muốn cũng đòi say, fuck mà đã nói chưa vẫn được đòi bay. Lại ở movie như có phim được chai, như một chu kỳ mà tao đã được dạy. Hàng ngon phải đúng chỗ mới được bay. Và tao nghĩ mày hiểu vấn đề này bằng nghe cho kỹ âm thanh đâu đây. Thích màu đỏ ở trong quả dâu tây, có mùi cỏ tỏa hương thơm bay bay. Và mấy thằng nhỏ thì vẫn đang xoay xoay. Mình thấy là HiFour đã update khá nhiều. Phải nói thật là trước khi nghe cái album này ấy, thì đã phải rất là lâu rồi mình không nghe nhạc của ông em này. Không biết là có ra nhưng mà mình quên không nghe hay như nào. Nhưng mà so với cả những cái gì mình biết về ông em này trước đây thì mình cảm thấy là ông em này đã update khá là nhiều. Khi mà mình nghe cái phần hook ấy, đấy, nó khác bọt hơn hẳn so với ngày xưa. Ok, còn một điểm cho sự tiến bộ này, khi mà đã biết sử dụng những cái giai điệu melodic nhẹ nhàng để làm cho cái hook nó tôn được lên, build up rất là tốt luôn. Cái melodic từ build up cho đến hook nhé, nó thành một cái mạch luôn, để mà chúng ta có thể nghe cái bài này mà cảm thấy là cái phần nhạc của bài này ấy, nghe rất là trôi. Đấy, nhờ, tính nhạc của bài rất là cao luôn. Và lyric thì mình chưa đánh giá cao lắm ở bài này, bởi vì là bản chất nhá thì lyric bài này nó không tệ đâu. Đấy, nhưng mà về vấn đề là khi mà ông em này khai thác cái câu chuyện 247, ngay từ đầu mình đã biết là 247 rất là dễ liên quan công việc rồi. Nhưng mà ấy, cái đề tài công việc ấy đã rất nhiều rapper khai thác từ trước đấy, thành ra sẽ rất là bị khó nếu như mà không thể tìm ra được cái angle nào mà nó mới lạ hơn, độc đáo hơn. Đấy, tuy nhiên thì đánh giá cao cái việc là HiFour đã đưa cái yếu tố nói về thành phố của mình vào trong bài này để tạo ra cái sự khác bọt cho cái bài nhạc. Ok, và mới cũng chỉ là cái bài thứ hai ở sau intro thôi, chắc là chúng ta vẫn cần phải nghe thêm. Đâu chưa hết à? Ngay con người. Thực ra góp ý thêm một cái là nếu như mà làm album ấy mà làm một cái playlist để mà nghe từ đầu đến cuối ấy, thì không nên sử dụng những cái outro như thế. Nó nên là làm sao để chỉ có nhạc thôi ấy. Vì đôi khi nhá, người ta nghe album, người ta không xem MV, người ta sẽ bấm vào để nghe hết cả cái album đấy mà không nhìn hình ấy. Thì như cái đoạn vừa rồi ấy, nó sẽ làm cho cái mạch cảm xúc của album ấy nó bị khựng lại một chút trước khi sang bài tiếp theo. Ok, giờ chắc là sang bài tiếp theo thật rồi. Rồi,
mưa vẫn ở thì vẫn rơi hoài, vẫn kiên trì không hề nghỉ ngơi. Mọi chất mà tao vẫn hay dùng đều có mục đích, không phải là chỉ chơi và nằm xuống cùng tao ngắm sao trời. Đó tiêu cực gom lại xả hơi, còn dấu đỏ nghĩa là vẫn chưa tan. 24 trụ bỏ và thả trôi lại, mưa vẫn ở thì vẫn rơi hoài, vẫn kiên trì không hề nghỉ ngơi. Mọi chất mà tao vẫn hay dùng đều có mục đích, không phải là chỉ chơi và nằm xuống cùng tao ngắm sao trời. Đó tiêu cực gom lại mà xả hơi, còn dấu đỏ nghĩa là vẫn chưa tan. 24 trụ bỏ và thả trôi, vẫn cứ là mình, không sợ mấy cái điều hiển nhiên. Mấy đứa ngồi rình thập thò hết cả ngày và đêm, không thể xấu như khuôn mẫu mày cần. Tao cứ bơi như cánh diều ngả nghiêng và tôn trọng tới những người từng giúp. Bài học đó là điều đầu tiên, ước mơ lớn vẫn mang trên vai. Vài lần sức vài lần thêm sai, vẫn muốn được tự do tung cánh, viết giai điệu giải vần êm tai. Phải hoàn thiện bản thân mình thêm, kẻ phản diện ở trong màn đêm. Mang tiếng xấu là một điều tốt và anh chấp nhận nó xong và quên. Cái verse 1 này khá là tốt. Thế là nó cũng là một cái flow bình thường thôi, nó không có nhiều đột phá, không có nhiều đoạn nhanh chậm như thế. Nhưng mà iPhone đã tận dụng những cái bè adlib, adlib theo kiểu giai điệu ấy đấy, làm cho cái verse này nghe nó hài hòa hơn, như kiểu là đệm một chút gia vị vào cho cái verse này, để cho cái verse này nó không bị tách biệt màu sắc với cả phần hook. Ok, nghe tiếp nào. Anh chấp nhận nó xong và quên, kẻ phản diện ở trong màn đêm. Viết giai điệu dành phần đêm tai, vài lần sẽ vài lần thêm sai. Mưa vẫn ở thì vẫn rơi hoài, vẫn kiên trì không hề nghỉ ngơi. Mọi chất mà tao vẫn hay dùng đều có mục đích, không phải là chỉ chơi. Vẫn nằm xuống cùng tao ngắm sao trời. Bao tiêu cực gom lại mà xả hơi, còn dấu đỏ nghĩa là vẫn chưa tan. 24 chút bỏ và thả trôi lên, mưa vẫn ở thì vẫn rơi hoài, vẫn kiên trì không hề nghỉ ngơi. Mọi chất mà tao vẫn hay dùng đều có mục đích, không phải là chỉ chơi. Vẫn nằm xuống cùng tao ngắm sao trời. Bao tiêu cực gom lại mà xả hơi, còn dấu đỏ nghĩa là vẫn chưa tan. 24 chút bỏ và thả trôi. Ok, tiền lên từng chút lại thành quả cũng chẳng đáng cần đâu. Thời gian tính theo từng phút, để việc quan trọng thì đừng có để sau. Vẫy vùng trong cái màn đêm tối, lựa chọn thì có cả trăm lối. Đừng tin mấy cái thằng xăm boy với mấy đứa hay nó xấu về nhau. Ok, tao đổi flow để flow để kiếm tiền để xong mở show. Hai vòng sao phải là công ty, lúc đấy tao mới ngồi nhâm nhi, đéo chấp mấy cái thằng mà sân si. Đồ của tao đông vào tu và cần đi, chứ khi nói điều mình muốn phải cần nghĩ. Không thể cầm đề và thằng vấn đề, tao thì ok. Tao thì vẫn nhớ ba từ, bản lĩnh tự tin ngẩng cao. Mưa rơi ướt đẫm cả vai áo, với cái trách nhiệm tao mang chẳng sao. Tao thì vẫn nhớ ba từ, bản lĩnh tự tin và ngẩng cao. Bản lĩnh tự tin tao có, đầu ngẩng cao chính là Epitao. Bài này, bài thứ hai là mình thấy cũng tạm được. Mình thì mình thấy là sai cái verse 2, cái phần verse viết đã tốt hơn khi mà có nhiều vần hơn và vần đang xen với nhau ấy. Tuy là iPhone có vẻ như là một cái người mà không quá giỏi về cách chơi vần, nhìn kỹ thì chúng ta sẽ thấy là có một số chỗ vẫn là vần đơn. Tất nhiên là mình không quan trọng quá về cái đấy, nhưng mà thực ra là khi mà các bạn sử dụng được nhiều vần hơn ấy, và bộ vần nó dài hơn ấy, thì nó sẽ tạo ra hiệu ứng cho flow, để chúng ta nghe và chúng ta cảm giác là nó sẽ bắt tai hơn. Đấy, thêm nữa là cái bài này thì nhìn chung thì nó ok, nhưng mà cái hook cuối mình nghĩ là vẫn có thể hay hơn nữa, nếu như mà có thêm bè ở hook cuối và để cho cái hook cuối nó thành một cái thứ mà đẩy cao trào lên. Và cũng có thể đây chính là ý đồ của cái album này. Bởi vì album thì đôi khi chúng ta không phải nghe theo bài lẻ mà chúng ta nghe theo cả một mạch cơ mà. Vậy đây là ý đồ để mà những cái bài đầu nhẹ nhàng một chút rồi xong đến một lúc nào đấy nó sẽ lên cao trào. Outro thì chỉ có beat thôi. Sang bài thứ 3, 4G. Như một lá thư ơi, I fuck keep it real. Yeah.
trời. Dành cho tháng ngày mà tao dòng chơi, công việc vào guồng thì phải xong xuôi. Em biết thao mai chi không phải đơn côi, mấy thằng em của tao còn cao trở hơn thôi. Sau đó uống rượu để cứ ướt mềm, có nhiều cái mà cần phải trả về đây là bước đệm. Trước cũng tôi luôn ở đây không phải là trước thêm. Em biết sao một khi đã chơi thì gọi là suốt đêm. Dành cho tháng ngày mà tao dòng chơi, công việc vào guồng thì phải xong xuôi. Em biết thao mai chi không phải đơn côi, mấy thằng em của tao còn cao trở hơn thôi. Sau đó uống rượu để cứ ướt mềm, có nhiều cái mà cần phải trả về đây là bước đệm. Trước cũng tôi luôn ở đây không phải là trước thêm. Em biết sao một khi đã chơi thì gọi là suốt đêm. Dành sự tôn trọng cho tất cả những người anh em homie tao đã từng quen, và những người đã lướt qua tao thì cũng cho vào thước phim mà đã từng xem. Có thêm nhiều trải nghiệm hoài niệm tất cả mọi thứ ghim vào, và mày đừng quên và nói chuyện với tao thì đừng dùng quên. Dù điện thoại chưa thân thì cũng đừng thế. Tao đã từng viết nhạc và không kết bạn, kinh nghiệm cho tao sau bao nhiêu vết sạn, và tao không quan tâm đến bảng xếp hạng. Mày đâu về tới đất cảng thì vẫn phải xếp hạng. Forgive it view khu lời thâm thúy, và những gì mà tao đã làm xuất phát từ tâm ý. Chức vụ cháy rừng đó là sự âm ỉ, đừng có nói những điều không biết, tao khuyên mày cầm đi. Cảm thấy giữa đắng thì mày đừng uống, bên trên tao là nhìn xuống, có nhiều khoảnh khắc và cả tình huống. Chắc tay vẫn đừng buông, nghĩ về những điều mày đã từng muốn. Sống thì đừng dập khuôn, đồ của tao chia ra anh em cùng cuốn. Mà tao đã lắc đầu thì là dừng luôn. Và tao không quan tâm, mấy thằng nhóc này tao không quan tâm. Nhạc tao vang đến một đống xăng nhăm, thả album vào chỗ âm thanh lớn, để nhạc biết tao mày không ngang tâm. Giá trị tao là thứ mày đang cầm, money score thì luôn để ngang quần. Luôn cố gắng để bản thân công nhận, phản năng suất như là nhổ lên xanh. Mà tao dòng chơi, công việc vào cuồng thì phải xong xuôi. Đây biết thao mai chi không phải đơn côi, mấy thằng em của tao còn cao trở hơn thôi. Xong quyết buồn riêng để cứ mềm, có những cái mà cầm trong này đây là bước đêm. Trước cũng tôi luôn ở đây không phải là trước thêm. Em biết sao một khi đã chơi thì còn là suốt đêm. Bài này là bài khác ngọt nhất từ đầu album đến giờ. Chúng ta có thể hiểu là cái 4G ở đây nhá, nó mang nhiều nghĩa luôn. Mình cứ tưởng 4G cơ là sóng 4G của điện thoại. Và đây có vẻ như là 4G ở đây vừa có nghĩa là ý ẩn ý của Hi4 là nói về cái mình lúc mà 40 tuổi ấy. Đấy, thì mình có số 4 ở đấy. 4G ở đây có thể nghĩa là 4 gram của một cái chất gì đấy. Mà cũng có thể, đây là một cái cách chơi chữ. 4G là 4G, tức là một số anh em rapper hay gọi nhau là G đấy. Thì tức là kiểu là cho chính bản thân của Hi4. Đấy, ok. Bài này thì mình thấy là tuy là không sử dụng nhiều giai điệu như hai bài trước, nhưng mà cái việc mà sử dụng những cái adlib bè có melodic ấy, đấy, nó rất là hiệu quả luôn. Sao trong bài này cái việc đấy nó vẫn rất hiệu quả. Và mình nghĩ ở đây có thể là cái cách mà Hi4 sẽ làm cho hết cả album này, để giúp cho cái phần nghe ấy, nó đỡ bị nhàm chán. À, từ nãy giờ thì mình cũng chưa nói gì nhiều phần nhìn nhỉ, tại vì từ nãy giờ qua mấy bài rồi mình thấy là phần nhìn của bài nào cũng đẹp cả ấy. Đấy, quay rất là kỹ các thứ mà cũng rất là cẩn thận nhé. Tuy là mỗi bài nó chỉ dùng một khung cảnh thôi, nhưng mà không hẳn khung cảnh giống như là cùng lắm chỉ hai ba khung cảnh, nhưng mà luôn có cảm giác không bị nhàm chán, bởi vì là Hi4 đã sử dụng nhiều góc quay khác nhau. Bên cạnh đó thì cái việc mà tư duy tốt trong khâu dựng hình ấy cũng sẽ khiến cho MV này thì nó xem nó không hề bị nhàm. Ok, vậy thì để xem bài tiếp theo như thế nào. Cái vừa hút xong hình như không phải là thuốc lá ấy mà. Small day, flex them down. Yeah, 24 lần tha lên thương, lần mai lên miên. Và dành một đêm với mấy con beat tao cứ freestyle, chẳng thể nào mà quên đi cái trách nhiệm nơi tao cứ thêm bài. Viết nhạc về để tao với anh em tao và tao chẳng quyền này. Nhưng gì mà đã làm sai thì mày đừng sai vấp lại. Tao đã dành một đêm thức trắng với khó cho tới ban mai. Phong thái ông dùng tầng năm với điều bộ trông rất khoan thai. Vẫn lấy đôi cần tao châm khi cuốn mệt mài, có phần thưởng bản thân cả năm xứng đáng tao không ái ngại. Bài mới thì tao xe không cần ai mua đâu, mấy thằng mắt đỏ bảo là hay, mấy thằng méo lại bảo là chưa sâu. Thôi thì tao kệ chúng mày,
nhấc hết cả đầu, thả hai bút rơi vào cô say. Và thế là wow, bật chút nhạc để tạo được không gian. Em thiếu mà vài, pha chút nước để không bị khô khan. Và tao thích trà vải, ngồi luyện thuyền cho đến tận ngày mai. Thì có cả bài, hai là hai từ on the mind. Em bị sao for life. Và phải nhận đêm với con đi tao cứ freestyle. Chẳng thể nào mà quên đi cái trách nhiệm nơi tao cứ thêm bài. Viết nhạc về để tao với anh em tao và tao chẳng quên ai. Nhưng gì mà đã làm sai thì mày đừng sai vấp lại. Tao dành một đêm thức trắng với khói cho tới ban mai. Phong thái ung dung tầm nông với điều bộ trông rất khoan thai. Vẫn lấy được phần tao châm khi cuốn mệt mài. Có phần thưởng bản thân cả năm xứng đáng tao không ái ngại. Mà tao vẫn cầm đầu với cái đam mê chơi nhạc mỗi khi mới đi làm về. Đồ mới thường phức tụi mới sáng đề. 30 tuổi có sự hút không phải chán chê. Và kẻ con mãi em mới là khán chê. Vẫn cứ sống đúng với cả bản thể. Thói đời bạc bẽo trên cái băng qua. Đối xử với mình một cách thậm tệ. Đừng bao giờ thấy mình không được mời. Không chơi thì mình không được cười. Có thể là trong hơi ngược đời. Nhưng mọi thứ đối với tao tuyệt vời. Thả hồn và ngắm bầu trời. Trải qua vài khắc đầu đời. May mắn vì vẫn làm người. Dù cay đắng thì mình không được lười. Và dành một đêm với mấy con beat tao cứ freestyle. Chẳng thể nào mà quên đi cái trách nhiệm nơi tao cứ thêm bài. Viết nhạc về đời tao với anh em tao và tao chẳng quên ai. Nhưng gì mà đã làm sai thì mày đừng sai vấp lại. Tao đã dành một đêm thức trắng với khói cho tới ban mai. Phong thái ung dung tăng ngâm với điệu bộ trông rất khoan thai. Vừa lấy điều cần tao châm khi cuốn miệt mài. Có phần thưởng bản thân cả năm xứng đáng tao không ái ngại. Bài thì mình lại thấy cũng bình thường. Kiểu có thể như là cái bài này là về phần viết thì thực ra nó cũng ok, nó cũng không mắc lỗi gì cả. Nhưng mà mình thấy chưa có những cái câu nó đặc sắc lắm. Và cái bài này thì có vẻ như là cái phần flow nó cũng không được đầu tư nhiều. Mình thấy là flow nó cũng hơi đơn giản. Đấy. Tuy nhiên là mình đánh giá cao hai form một cái. Là thực ra là chắc mọi người không biết chứ ngày xưa mình biết Hi4 ấy là một cái người mà có delivery rất là tốt luôn. Đấy. Có cái chất giọng đanh của các bạn rapper Hải Phòng nhá. Mà khi mà Hi4 rap ấy, lúc mà nghe nó cũng rất là hùng hổ, nghe rất là chiến mà cũng nghe nó sướng cả tai luôn. Nhưng mà ở cái album này ấy, thì Hi4 đã tiết chế lại được cái sự máu chiến đấy. Và nó sẽ là một cái delivery sao cho phù hợp với cái bài nhạc đang thể hiện. Đấy. Cái bài này thì nó là một cái bài mà nó rap line mà nó chỉ kiểu đơn giản nghe kiểu chill chill thôi. Đấy thì kiểu Hi4 cũng mang cho chúng ta cảm giác là kiểu chill chill nhẹ nhàng. Đấy. Nhưng mà chill như cái mà Hi4 đang hút ở trong cái MV này. Ok. Ok, gà nghe cũng được. Nhưng mà mình mong là nó có thể hay hơn được nữa. Chúng ta sẽ cùng giàu. Ok, bài tiếp theo. Vênh vào và ta bước vào sâu. Xem bao lâu thì ta mới được giàu. Hải Phòng sao được con là vùng sâu. Tao làm bố vì tao vẫn ở đâu. Mấy cái chất thì không có trùng nhau. Mấy thằng fake chỉ giật cái làm màu. Em tao ngã thì cả đời được cùng đau. Và nếu phải cá nhân mà chúng ta sẽ cùng giàu. Vênh vào và ta bước vào sâu. Xem bao lâu thì ta mới được giàu. Hải Phòng sao được con là vùng sâu. Tao làm bố vì tao vẫn ở đâu. Ở vùng sâu chơi chữ khá hay luôn. Mấy anh em này ở Hải Phòng ấy cũng hay làm show mà. Thấy cũng có nhiều người xem, mình cũng đã từng đi show ở Hải Phòng rồi. Mấy cái chất thì không có trùng nhau. Mấy thằng fake chỉ giật cái làm màu. Em tao ngã thì cả đội đều cùng đau. Và đéo phải cá nhân mà chúng ta sẽ cùng giàu. Đéo thể ngang vai với cả bọn tao. Sau tao bàn vé đã cho mày vào. Chơi nên phải nét với cả ngẩng cao. Cho cái lớp trẻ nó phải cú chào. Và đường tao đi chưa biết tới đâu. Nếu một nụ cười chẳng bao giờ sâu. Đơn sắc trắng đen thì nó quá sâu. Và cuộc đời là tôi tuyệt vời khi tao vẽ màu hồng. Phòng ba ta vẫn có bao nhiêu sức lại vươn lên. Chưa từng bị khuất phục không tin. Mọi thứ sẽ kết thúc lên kiếm tiền. Đi du lịch cả Bắc Cực
đặt niềm tin và mọi thứ xếp đúng trong bài viết, cho đến khi bố tắc mực lại chửi tao như làm gì cục cự. Đàn ông tao đam mê sắc dục vĩnh vào và tao bước vào sâu, xem bao lâu thì tao mới được sâu. Hải Phòng sao đưa con là vùng sâu, tao làm bố vì tao vẫn ở đầu. Mấy cái chất thì không có chung nhau, mới thằng phách chỉ giật cái làm màu. Em tao ngã thì cả đời được cùng đau, đâu phải cần nhất mà chúng ta sẽ cùng giàu. Vĩnh vào và tao bước vào sâu, xem bao lâu thì tao mới được sâu. Hải Phòng sao đưa con là vùng sâu, tao làm bố vì tao vẫn ở đầu. Mấy cái chất thì không có chung nhau, mới thằng phách chỉ giật cái làm màu. Em tao ngã thì cả đời được cùng đau, đâu phải cần nhất mà chúng ta sẽ cùng giàu. Vậy là cho đời được một chút nắng, hòa vào nhau với cả đám mây. Tôi có làm nhạc sao là on chi, mở cửa ra đã là sáng nay. Có những kế hoạch tôi mày không biết, lớn rồi đâu phải là con nít. Kiếm tiền khi mà Cupid xây dựng đế chế như là tán cây. Vừa lên giấy vì sao, mấy thằng em chắc đó là vì tao. Cái tôi hiên ngang và tự cao, vẫn được phải đẹp khi bản thân mình tự hào. Hai từ Hải Phòng sao, và tao sống tự do không tuân theo trình tự nào. Gỗ hòn đến khi mở hình sáng, cho một ngày mưa dính từ đào. Vênh vào và ta bước vào sâu, xem bao lâu thì ta mới được sâu. Hải Phòng sao đứa con lại vùng sâu, tao làm bố vì tao vẫn ở đâu. Mấy cái chất thì không có chung nhau, mấy thằng fake chỉ giật cái làm màu. Em tao ngã thì cả đời được cùng đau, đéo phải cá nhân mà chúng ta sẽ cùng giàu. Vênh vào và ta bước vào sâu, xem bao lâu thì ta mới được sâu. Hải Phòng sao đứa con lại vùng sâu, tao làm bố vì tao vẫn ở đâu. Mấy cái chất thì không có chung nhau, mấy thằng fake chỉ giật cái làm màu. Em tao ngã thì cả đời được cùng đau, đéo phải cá nhân mà chúng ta sẽ cùng giàu. Ha. Bài thì Delivery đã chiến lớp rồi đấy. Nó chính là cái thằng Tít mà ngày xưa mình quen khi mà đi diễn cùng show. Tuy là vẫn chưa phải là gắt hết sức đâu, nhưng mà mình thấy là bài này Delivery rất là tốt. Đấy. Tuy nhiên là mình lại thấy là cái bài này cái phần flow nó hơi đơn giản. Đấy. Và cái hook ấy thì đang bị cái cảm giác như kiểu nó chỉ là một cái đoạn lời giống nhau được đọc lại nhiều lần ấy, chứ chưa mang tính chất của cái hook. Nói chung là đến đây thì mình có thể cảm thấy là cái album này thì Hai Flow khá đầu tư, tuy là thiếu một số chi tiết nhỏ để album có thể trở nên hoàn hảo hơn, nhưng mà đây là một cái nỗ lực rất xứng đáng để ghi nhận. Ok, sang bài tiếp theo, The KM Fit Cả Đan. MV có vẻ khác một số về người ai trước này. Snow say, flex on them. Xã Cảm An. Khá cao bạn nữ này ấy. Hát cũng được, nói chung là về khoản thanh nhạc thì nó khá là ok ấy. Đấy, viết cũng tốt, ok. Mà còn vừa biết nhảy luôn, nhìn cũng khá là xinh. Mà cái cách hát của bạn này rất là sexy nhé. Mà nó nghe nó không bị phải là pop đâu, mà nó là một cái kiểu giai điệu rất là hip hop luôn.
đấy. Còn như cái phần hook mà bạn này vừa hát nhé, đấy khi mà trùng một cái câu là đây, cơn mưa đêm cũng đã tắt này, nhưng mà ở hai câu sử dụng cái line này ấy, bạn sử dụng cách hát nó khác nhau một chút đấy, để tạo cái điểm nhấn cho cái phần hook, cái hook nó nghe sẽ trôi hơn và không bị nhàm tai. Wow, hai pho tìm được đâu ra thành phần này. Bài này MV khác một hẳn so với những bài trước luôn, và cả về màu nhạc cũng thế. Bài này tính đại chúng cao hẳn so với những bài trước ấy. Ok, nghe tiếp à. Qua thành phố khi trời lên đêm, mọi thứ gập ghềnh không được êm đềm, cho bút vẽ cảnh với là thêm đẹp. Cho mọi ngày ở bên em làm mấy cái tôi không nghe là cực đoan, luôn có em ghé để cho là cực ngoan. Thế ngày thôi bên cạnh tay trái phải là thời trang, đâu mà không đợi chính là thời gian. Tình tình tắt máy đừng có ban công việc, đừng có dụ anh ngủ khi mà mình chưa tan xong tiệc. Anh đây mệnh kim thêm màu vàng trong biển, và tất nhiên là anh không bay với cô hàng không chuyên. Câu này chơi chữ này. Cô hàng không chuyên vừa có thể ý nói là những cái em hàng ấy, không có chuyên nghiệp, hoặc là mấy cô hàng không ấy, tiếp viên hàng không ấy. Chuyên tức là chuyên, ý đây là chuyên là kiểu dân bay ấy. Ok. Ok, đừng nhìn anh. Em có muốn xem hết tất cả những hình xăm. Đêm xuống mưa cuốn bên phải cạn băng. Phóng em lên đỉnh tới cả mặt trăng. Mua sáng đi ngủ rồi phải đến nghỉ nhiều. Bài lê ngọt lịm là phải thêm đi rượu. Và những gì không biết thì càng không nên biết nhiều. Càng không nên biết nhiều. Không đã êm đềm cho bút vẽ cảnh với lời thêm đẹp. Cho một ngày ở bên em làm mấy cái tôi không nghe lại cực đoan, luôn có em ghé là chính là cực ngoan. Thế ngày thôi bên cạnh tay trái phải là thời trang, đâu mà không đợi chính là thời gian. Mình thấy là cái tư duy tổng thể bài hát ấy, cái tư duy executive producer của bài rất tốt luôn. Nếu như mà bảo là trong album này sẽ có bài viral ấy, thì mình mong đấy là cái bài này, thì bài nó xứng đáng, nó rất là có chất nhạc, tư duy các thứ rất là tốt, tính đại chúng cao, em nữ này xinh, vừa biết hát vừa biết nhảy, mà kể cả những cái góc quay của MV này nhé, làm tôn lên cái hình ảnh của cái em Danmi rất là nhiều luôn. Có thể nói tuy đây là album của hai pho, nhưng mà riêng bài mình thấy là hai pho đã bị Danmi làm cho mờ nhạt. Tuy là hai pho rap cũng khá là ok đấy, mình thấy bài này hai pho triển khai được rất nhiều vần đấy, và những cái cặp vần của hai pho nhé, nó làm cho chúng ta nghe flow thấy trôi chảy hơn và dễ nắm bắt được nội dung hơn. Lyric cũng có chiều sâu, ok, bài được, quá được đấy. Interlude chắc là cũng ngắn rồi. 31 là ông em này, năm nay 31 tuổi. Thì mình đúng chỗ số 31 luôn. Bảo đấy. Nên là chỉ có biết thôi, không có gì cả. Ok. M T B C D G Snow day, flex on Mai thì biết cách đéo gì về niềm đau. Mai thì biết cách đéo gì về đời tao. Mai thì biết cách
nhau rơi về điểm đau. Và tao bỏ mới thằng theo là chưa về đến thì không dừng đâu. Nghe hiểu chuyện và chính việc phải làm việc nhau. Có thằng tao bảo tôi vả mới khi chính vậy trong từng câu view. Mình đâu bao giờ tao biết đến từ sợ. À, mình mới cố gắng như vậy mới đã được rồi á. À, 90 phút chưa hết còn bù giờ. À, thanh nhân thì đã cái khủ khờ. À, không cho phép bản thân thêm bốn xuôi. Nga và thêm bay học bằng sắc màu và làm dòng chơi. À, giờ nên dõi chân căng trong chuồng nuôi. Chứng độ của mày chưa đủ thì đó thêm bạn chút ống tôi. À, quan điểm sống của tao bản lĩnh không dẫn dựa vào. Người làm mọi thứ bản thân và gia đình vẫn tự hào. Sao bài nhạc tóc nghe từ mày không thấm từ nào. Thì mày phải gắn nhiều vào biết đó rồi về tao. Chúng mày đéo biết đéo với tao. Ồ, cái đoạn vừa rồi nghe khá là ghê ấy. Trên một cái con beat mà nó không có những cái tiếng trống mạnh ấy, mà cái delivery của Hi-Fi ấy vẫn làm cho chúng ta cảm nhận flow, cảm nhận được cái tính nhạc ở trong đấy. Vậy thì có vẻ như là cái lời nhạc nó hơi nặng nề một chút. Ok. Cái này khá thông minh này. Sử dụng cái tông màu đen trắng cho MV. Hi-Fi đã mặc một cái outfit có màu sáng ấy, để tương phản lại với các bạn quần chúng đang mặc full cây màu đen như thế này. Ok. Một cách để làm nổi bật bản thân các thứ lên. Ok, tiếp vào. Khá có màu này. Bị chuyển này. D.O.M. Hải Phòng sao boy. Hey, I'm back. Còn tao chơi rap từ khi mày còn đéo biết gì. Hết show này đi tới show khác và tao biết đi cất đi triết lý. Dạy quan nhóc mà trở tại thụ động khi đó trả công lại đi miễn phí. Muốn cùng đứng cùng chung chí hướng nhưng đấy là lúc đồ xanh đến kỹ. Chúng mày biết gì về đời tao mà chúng mày lại ngồi đây phán xét. Tao chẳng biết gì về chúng mày nhưng theo tao biết hồi đấy chán chết. Mày như keo 502 thì dính bỏ lại còn hai gan ghép. Mày thích tỏ vẻ dạy đời tan phét vì chỉ so le là lúc cắn kết. Tao chỉ thấy mình trong gương, không như lời nói tao không sướng. Nhiều thằng sinh ra từ trong chuốt, chưa bao giờ bị đau buốt và nghĩ mình là ông tường. Mọi chuyện chẳng quá tao không mang, đừng muốn thu sang năm đi ông bạn. Ít bạn ít tôi tao không nặng, ít tao mà hay lập công trạng. Nên tao cũng chẳng quan tâm về những cái gì mà chúng mày đang nghĩ. Tao cũng chẳng quan tâm về những cái gì mà chúng mày đang làm. Tao cũng chẳng quan tâm về những cái gì mà chúng mày đang nói. Tao cũng chẳng quan tâm về những cái gì mà chúng mày đang xảm. Giờ là giờ tan ca chia ly, nên mày nên đi ra xa kia đi. Tin tao cũng thêm idea, giờ ngon giữa everybody hear me. Do tao không chắc hay là do tao không lắc. Đời tắt mặt rồi cho mình cứ công tắc. Mày tao hater chưa bao giờ để trong mắt. Thật là mà song sát cùng với đứa trong vắt. Làm thế nào tao lại bảo mày đôn át. Tao đi diện Hải Phòng ở trong bộ môn rap. Chơi thật đẹp chưa bao giờ tao xô sát. Số mày đen như khi mày còn con át. Biết bài này mình có cảm giác nó như là một cái bài theo chiều hướng sâu kỹ thuật hơn là một bài nhạc. Cái tính nhạc của bài này nó chưa nhiều lắm thì phải. Cảm giác nghe như kiểu là chúng ta đang ghép hai cái bài vào mashup lại với nhau ấy. Đấy, cái với phần thể hiện của Hi-Fi lẫn cái bạn Bom này nó chưa có nhiều sự liên kết. Cái thứ liên kết duy nhất ấy, nó chỉ là cái nội dung khi mà khai thác cái chủ đề là không biết gì về những cái bạn này các thứ. Đấy, nhưng mà mình cảm thấy là cái bạn sau, cái bạn Bom này, cái lyric nó hơi tự tin quá. Mặc dù là về phần kỹ thuật nhé, thì cái bạn Bom này kỹ thuật rất là tốt luôn. Nhưng cái đoạn fast flow rất là catchy. Đấy, vần cũng giải rất là nhiều. Đấy, nói chung là cái bài này nếu như mà cái bạn Bom này mà viết lời tốt hơn ấy thì có lẽ là sẽ ấn tượng hơn rất là nhiều so với cả Hi-Fi. Đấy, tuy nhiên là vì về cái phần lời ấy nên là có lẽ mình sẽ đánh giá cao Hi-Fi ở bài này hơn. Bài tiếp theo, Never Over Game featuring Willy. Ok, ông em này uy tín đấy. Snow Day, flex on them. Trời, anh em sang đường gặp nhau bắt tay. Cuộc chơi mới bắt đầu. Slow gì về cũng bị quá cháy. Thằng em tao Willy 24. Yeah, AB sao. Yeah,
sao con beat mà ta đem vô đây. Lá chắp mượt như việc kém dâu tây. Vào show tao để mày xem flow hay. Vẫn chưa tưởng năng tao bắt với cả mày chịu ok. Và tao đi tới đâu anh em gói điên. Ngao du kết nối với cả mọi miền. Sẵn sàng vào viên không thằng nào thiệt. Giờ tay say fuck mày lên sổ xiên. Sao con beat mà ta đem vô đây. Lá chắp mượt như việc kém dâu tây. Vào show tao để mày xem flow hay. Vẫn chưa tưởng năng tao bắt với cả mày chịu ok. Và tao đi tới đâu anh em gói điên. Ngao du kết nối với cả mọi miền. Sẵn sàng vào viên không thằng nào thiệt. Giờ tay say fuck mới lên sổ xiên. Bước vào cuộc chơi giống như bao người khác ấy. Lướt đi muôn nơi, khác gì cây mây. Tao đang cầm mai thì bao giờ mới tới mây. Vẫn đứng ở đây và lối ra ở chỗ này. Tao là minh chứng khi có tuổi thì càng hay. Không phải là gương nhưng càng dài thì càng hay. Nhạc tao như diễm nên càng ngấm lại càng say. Và tao không phải ghé thủy sang hệ khói phải là mây. Tự vẽ lại câu chuyện về cuộc đời tao. Nghe được vài câu là mày thuộc lời tao. Muốn chơi muốn hưởng thì tao mời vào. Thái độ quan trọng cho tao là lời chào. Trải nghiệm để có thêm và lần sâu hơn. Âm nhạc không phải là cần câu cơm. Bài học ngoài đời giúp mày mau lớn. Và tao viết bài này đó vào giờ đêm hôm. 100%, 100%. Làm hay là chơi tao vẫn 100%. Tao như 5 lần lên. Thêm một bài mà tao có chưa fuck. Vì tao không cần fame, không cần fan. Luôn tự tin với con đường tao bước cả trong màn đêm. Trong màn đêm, never over again. Sao con beat mà tao đem vô đây. Lá chắp mượt như việc kém dâu tây. Vào show tao để mày xem flow hay. Vẫn chưa tưởng năng tao bắt với cả mày chịu ok. Và tao đi tới đâu anh em gói điên. Ngao du kết nối với cả mọi miền. Sẵn sàng vào viết không thằng nào thiệt. Giờ tay say fuck mới lên sổ xiên. Sao con beat mà tao đem vô đây. Lá chắp mượt như việc kém dâu tây. Vào show tao để mày xem flow hay. Vẫn chưa tưởng năng tao bắt với cả mày chịu ok. Và tao đi tới đâu anh em gói điên. Ngao du kết nối với cả mọi miền. Sẵn sàng vào việc không thằng nào thiệt. Giờ tay say fuck mày lên sổ xiên. Fuck mày lên sổ xiên. Ông anh tao hút mắt lên đỏ điên. Còn đang bận chill với cả đào tiên. Không chung tần số thì mày đừng vào viên. Ok, bắt kịp được sao. Chân mày chạm đất chỉ trong một round. Nobody star bay vút lên trên thật cao. Còn bất cứ thằng nào mà muốn bật tao. We fuck them up xong đi chọc bi a. Mà make it pop bay không cần visa. Show này nóng cứ mấy lần phi qua. Tao như nhân vật chính vén màn đi ra. Hold up, tiền tao kiếm được từ nhà. Không để trong túi mà vào thẳng trong banh. Tao không thích em mày đi lẽ mong manh. Thôi mày Alex cho cái chỗ trong xanh. Đừng xin lỗi tao nếu như mày muốn lật mặt. Túi ấy cốc bia mày có chuyện lại sặc sặc. Bao nhiêu khó khăn bố mẹ ôm mất thật chặt. Style của chúng mày đúng là mấy thằng mặt sặc. Tao đi mà soi rồi sau đó lại dằn vặt. Bao hoa chị tròe thế thì đéo thế bằng mặt. Súng kiểu đeo gì mà khi bắn lại tăng tăng. Vì như thằng em tao chúng mày đéo thế bằng bằng. Sao con beat mà ta đem vô đây. Lá chắp mượt như việc kém dâu tây. Vào show tao để mày xem flow hay. Vẫn chưa tưởng năng tao bắt với cả mày chịu ok. Và tao đi tới đâu anh em gói điên. Ngao du kết nối với cả mọi miền. Sẵn sàng vào viết không thằng nào thiệt. Giờ tay say fuck mới lên sổ xiên. Sao con beat mà ta đem vô đây. Lá chắp mượt như việc kém dâu tây. Vào show tao để mày xem flow hay. Vẫn chưa tưởng năng tao bắt với cả mày chịu ok. Và tao đi tới đâu anh em gói điên. Ngao du kết nối với cả mọi miền. Sẵn sàng vào viết không thằng nào thiệt. Giờ tay say fuck mới lên sổ xiên. Bài nghe cũng được. Không biết có phải không nhưng mình có cảm giác là bài này hai anh em này lấy cảm hứng từ Lil Baby. Cái flow nghe khá là giống. Và tổng thể bài ok. Cái beat bài nghe rất là dị luôn. Đấy. Kiểu thì cái sound của beat ấy đấy, kiểu là nó nhẹ nhàng nhưng mà kiểu nó bất khạnh ấy. Làm cho cái vocal của hai anh em này ấy, đấy, nghe nó chiến hơn bao giờ hết. Nó không phải chiến theo kiểu là gắt gắt ganh ganh chửi nhau đâu. Mà nó là chiến theo cái kiểu như là mình cảm giác được cái sự ngầu ấy. Đấy. Và vớt sai thì cái beat cũng đã thêm sao để cho nó thay đổi một chút. Phù hợp với cả flow của Minh Sầu. Willy, mình hay gọi Minh Sầu. Ok. Wow. Bài tiếp theo Money and Cuss. Snow say flex on them. Yeah.
cho tao biết thêm máu đang đông. Cho tiền pho xe và mình không phải cuối tuần. Trong chỉ như một đàn ông, money and scope ở trong túi quần. Tổ chức bọn tao còn lâu và càng đông. Mấy thằng em freestyle có cần núi vần. Trao nhau tình cảm ơn thằng mà gói cần. Con đường tao đi không bao giờ hối hận. Mà cho tao biết thêm màu đang đông. Cho tiền pho xe và mình không phải cuối tuần. Chăm chỉ như một đàn ông, money and scope ở trong túi quần. Tổ chức bọn tao còn lâu và càng đông. Mấy thằng em freestyle có cần núi vần. Trao nhau tình cảm ơn thằng mà gói cần. Con đường tao đi không bao giờ hối hận. Tao xa một thành phố được cỏ cây. Khuyên mày, con tao xấu thì bỏ ngay. Tao đang và lớn lên ở đây. Chứng kiến sự đổi thay đến từng ngày. 30 năm đã có lẽ và cố gắng. Lấy chén rượu, cứ chưa phải là chén đắng. Lao hơ sô cho những con ngò vắng. Và mày chấp nhận với cái từ là cam lòng. Mà phải thay đổi nếu mày thấy có khả năng. Có những con ai cứ cực tức là phải bấm. Sắm sửa để tương lai làm vài căn. Có lúc cần nhiều nhưng có lúc là phải căng. Mấy thằng nhóc ở dưới đánh nhau rồi. Tao tỏa sáng như là ánh sao trời. Thông minh là người biết trâu rồi ha. Một cái xiết đau phổi và tao phải giữ được cái linh hôm nay. Con nó khớm nên nó vấy bẩn. Được rồi khi may mắn thoát chết. Để tao hiểu cuộc sống nó có mấy lần. Sao đang fucking to my G. Đừng fucking cay và tao vẫn vậy. Cố gắng để cho bản thân tao miếng ngon bản lĩnh cho mày đến lấy phần. Mà cho tao biết thì máu đang đông. Cho tiền pho xe với mình không phải cuối tuần. Chăm chỉ như một đàn ông. Money and scope ở trong túi quần. Tổ chức bọn tao còn lâu và càng đông. Mấy thằng em freestyle có cần núi phần. Trao nhau tình cảm ơn thằng mà gói cần. Con đường tao đi không bao giờ hối hận. Mà cho tao biết thì máu đang đông. Cho tiền pho xe với mình không phải cuối tuần. Chăm chỉ như một đàn ông. Money and scope ở trong túi quần. Tổ chức bọn tao còn lâu và càng đông. Mấy thằng em freestyle có cần núi phần. Trao nhau tình cảm ơn thằng mà gói cần. Con đường tao đi không bao giờ hối hận. Một bài nhạc khá là ngắn gọn và xúc tích. Khúc cũng ok. Mình thấy là ở cái bài này ấy, cái tư duy của Hi-Fi ở bài này khá là tốt. Khi mà cái phần sáng tác ấy, đấy các bạn thấy là có những cái đoạn chơi melodic rap và có những cái đoạn rap thuần. Nhưng mà nhé, tuy là trong cùng một verse có cả melodic rap lẫn rap thuần, nhưng mà cái sự liên kết ấy, đấy, từ cái giai điệu sang đến rap thẳng ra ấy, thì nó có cái sự biến chuyển nghe rất là mượt. Đấy, sắp xếp rất là mượt, khiến cho chúng ta nghe không cảm thấy giác là cái ụp bụp một phát nó sang một thể loại khác. Đấy. Ok, bài cũng được, tuy không phải xuất sắc nhưng cũng được. Bài tiếp theo, Fuck the Fame. Oh, lại fit Dan Mi, cái bạn nữ mình thích lúc nãy. Ok. Sống sao cho hết phần cuộc đời. Làm khi ta vẫn cần một người. On sẽ ta cũng chẳng thuộc lời. Cho ta bật lửa để ta hút cân được rồi. Ta đang cố gắng để hoàn thiện và tốt đổi lấy kinh nghiệm và phát triển thêm kỹ năng. Tao dùng hàng ngày là hàng tiền cho tao ở thì gần biển 20 phút không phí xăng. Không muốn lặp lại, đừng có ngoài lệ. Bản lĩnh phải có thì mới kiếm được ngoài tệ. Bỏ luôn ngoài tai, mấy đứa đứng ngoài kể. Làm gì cũng phải cẩn không là không có ngày về. Sống đời tự do và tự lo cho thân tao. Mà mượn tao ngồi thì gọi đấy là bàn đao. Trông ở phía xa, fan gặp hàng rào. Mấy thằng mà ghét thì đi về vô vàng bao. Nhờ những game phim vẫn đang chạy và không biết đến bao giờ tới điểm cuối rồi kết thúc. 24 giờ trên 7, Stu vẫn đang cày. Con điểm của anh nói không cho biết nữa. Anh phải kiếm thêm và thêm. Khán giả bên dưới hỏi tao say mình nêm. Nên thật cân nhất hai em make it rain. Anh không thể nhớ tên rồi tay. Fuck the fame, fuck the fame, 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 fame. Fuck the fame, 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 fame. Fuck the fame, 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 fame. Mà đâu fuck the fame, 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 fame. Fuck the fame. Chuyện ta làm sẽ có lúc để xứng tên. Mỗi nghe show và money vẫn cứ thêm. Nhạc ta vẫn làm cùng công ty sẽ phát lên. Hold on, bọn ta sẽ chặt thêm. Anh em quên tao thì mỗi ngày vẫn push up. Luôn luôn bên nhau dù cuộc sống đã quá chật. Trải nghiệm thật nhiều, bước đi và head up. Vì bọn tao để bao giờ phá luôn. Vẫn tung cây lên trời cao không kiêu ngạo. Vì ta tạo lên cuộc đời tao. Mỗi bước chân là thời tao là đi dạo. Vì ta chạm lên trời ngời sao. Drop những tức là tao suy. Mỗi một trái của thật lên kia mẹ nó đi. Mẹ đã sắc xí nên cầm đi. Hụt tao đang có to lên. Ta sẽ nhiều điều khó quên. Mẹ đừng làm cực kiếm. Just fun in our fame. Trên sân bởi lời có tên. Head on all the pain. Một khát đi mong kẹn. Một ngày ta sẽ cho lên. Never be the same. I'm burning on stage. New camp. DJ from the chain. Oh,
của cái bạn nữ này khá là tuyệt luôn. Mình thấy là cái cách mà bạn ấy chơi giai điệu nhé, nó rất là tốt. Đấy. Tuy là mình thấy có vẻ như hơi lạm dụng những cái câu tiếng Anh quá. Mình thì mình hiểu ấy là cái tiếng Việt ấy nó hơi khó trong cái việc viết nhạc, là bởi vì là nó có dấu. Thì một số bạn thì sẽ tận dụng cái tiếng Anh để mà che cái đoạn đấy. Nhưng mà những cái đoạn tiếng Anh của bạn ấy là mình có cảm giác như kiểu là đang cố để viết xong được cái phần đấy theo như cái giai điệu mà định hình sẵn trong đầu ấy. Dù sao thì cái thể hiện của bạn này vẫn rất là tốt, vẫn ăn khớp với cả hai pho, nghe hòa vào nhau rất là ok đấy, mà vẫn mang một cái delivery nó khệch khạng một chút. Tuy là bạn này có thể là bạn ấy mới nên là một số đoạn delivery mình nghĩ là nên tô điểm thêm một chút cái vẻ hùng hổ hơn một chút thôi đấy. Cái này thì nó theo cái trường phái sexy nó vẫn đạt hiệu quả thôi, nhưng mà mình nghĩ là với một cái bài có chủ đề như này thì nên máu lửa hơn. Ok. Bài nói chung là cũng được. Bài cho mình thấy là cái bạn Danmi này có thể theo được khá nhiều phong cách. Bài tiếp theo MDMA. Tay đâu giơ cao để mà nói về chơi không biết là anh hay sao. Cứ đến nơi cần đi thong thả hưởng khi kiếp đầu lại ngừng suy. Nhạc hay giơ tay thêm ca rượu hết ba chai mà không say. Ăn quả trồng cây mắt ma chưa mở em đi em ơi. Đừng bao giờ mang cho tao yêu phiền và đừng bao giờ dạy cách tao tiêu tiền. Anh luôn đứng ở trong mọi tình huống, sống lạc quan kể cả đây có gì mình xuống. Ở vào đầu xuyên đêm với những điều mình muốn, và giờ có giọt không phải là ai cũng được mời uống. Ok, đổi tông, nhạc như này chưa người không nổi không. Cảnh tóc đi là mượt đất, nơi em gái không phải trông phải trâu. Phải đông lên, lý tưởng đã có lên phải đông thêm. Cho mấy thằng tao ghét dài sống đen. Bày học cái trước mắt cho phải ông em. Trước khi mình ngông lên, thì mà phải không quên. Tay đâu giờ ca. Verse 1 của bài này ấy, tuy là có sự đổi tông, tuy là có sự thay đổi trong cách hát ấy, nhưng mà cái cách thu âm của hai pho ấy làm chúng ta nghe nó không bị gượng. Mình để ý kỹ nhá, là khi mà bạn dùng cái tông trầm ấy thì có vẻ như là bạn dùng cái backing vocal cái bè ấy là thuốc tông nó cao hơn một chút đấy, khiến cho khi mà đổi từ tông này sang tông khác ấy, nghe cái verse nó vẫn rất là trôi chảy, nghe nó vẫn như là một cái verse thôi, chứ nó không phải bị chia cách khác biệt quá. Nói về chơi không biết là anh hay sao. Cứ đến nơi cần đi thong thả hưởng khi kiếm đầu lại ngừng suy. Nhạc hay giơ tay thêm ca rượu hết ba chai mà không say. Ăn quả trồng cây mắt ma chưa mở em đi em ơi. Phải cứng lên phải đứng lên, mày sống chấp thì ai lừa dối mày. Muốn được sướng tên thì phải bướng lên, làm ăn chăm chỉ vào mỗi ngày. Mọi thứ như hôm nay là tao xây, mấy thằng trẻ có ông già này cao tay. Thằng một set cứ phải gọi là bao hay. Khi bằng tao có cách hưởng làm sao mây. Về đêm đêm vẫn thức nhạc đến khi trời sáng lên mà trở nên lên. Cái đồ dòng với những mục tiêu tao phải thêm thêm. Sẽ phải nêm nêm hai phó keep it real đâu phải game game. Anh luôn đúng ở trong mọi tình huống, sống lạc quan kể cả đến cái gì mình xuống. Ngồi vào đầu xuyên đêm với những điều mình muốn, dù tao giọt không phải là ai cũng đỡ mời uống. Thế thì
bài này là một cái bài mà tuy là cái lời thì mình thấy cũng chưa có nhiều thứ ấn tượng lắm, nhưng mà cái tư duy tổng thể bài ấy thì rất là tốt đấy, sử dụng những cái flow chậm rãi để thể hiện một cái dáng vẻ của một người vừa mới chơi một cái gì đấy và nó hơi chậm chậm đấy. Bài thì thực ra mình cũng không thích bài lắm đâu, nhưng mà mình thấy cái bài này nó vẫn có thể nghe được. Nhưng mà từ nãy giờ thì mình thấy là có một số bài khá của bạn rồi đấy, bài có vẻ là một cái bước đệm. Ok, Chippy. Okay, okay. Okay, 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 okay. Ha, ha, hai tư. Ê, vì sao là boy? Tao không phê đâu. Tao chơi từ đồ phải phê tao. Giữ nguyên tempo. Focus nhưng mà lại hơi out. Tiếng vang, echo. Uy tín quan điểm nơi tao. Cái tôi, ego. Hắn là xuống chú ý cái thái độ trước khi mày quen. Alo, anh rủ thêm một em. Sao bài nhạc đó là nguyên một đêm. Giơ tay, sao đâu fuck the fame. 4 giờ sáng với đôi mắt mở thêm. Kiếm chắc, chút tiền trong năm nay. Đi du lịch, lên đỉnh săn mây. Sự cố gắng bỏ vào trong găng tay. Tao làm, đéo phải là ăn mày. 10 chai rượu mà tao đốt trong một tối. Ngoài kia, trời đã lại sáng rồi. Mấy thằng bàn tài vẫn chung một lối. Mấy thằng ghét, thì tao cũng chán rồi. Lái chiếc thuyền cùng tao ra ngoài kia. Hết cả rượu, tao làm thêm vài bia. Họa cũng chịu, khi hưởng là phải chia. Cổ lấp lánh với đôi vòng sapphire. Phê đâu không, đồ phải phê tao. Giữ nguyên tempo, focus hơi ao. Tiếng vang, echo, uy tín nơi tao. Cái tôi, ego, chú ý cái thái độ. Phải né mấy cái drama khi bản thân của tao trở nên xấu xa. Ok, low key không radar. Khi lo cần xuất hiện tao mới ngó ra. Để một giờ lại nhắc thêm cái tên nhau. Trình độ đã quá xa. Đúng khi mà vai chơi đến ngày mai. Tao phải né mấy cái drama khi bản thân của tao trở nên xấu xa. Ok, low key không radar. Khi lo cần xuất hiện tao mới ngó ra. Để một giờ lại nhắc thêm cái tên nhau. Trình độ đã quá xa. Đúng khi mà vai chơi đến ngày mai. Không nói chuyện với đồng tiền đi sau. Mấy thằng nhóc tụi mày phiền y nhau. Chơi với tao không nhà giàu ưu tiên. Thoải mái tự do không ưu phiền. Điểm giới hạn đến với tao để phá bỏ. Cái mình nghĩ với tao là quá nhỏ. Mấy thằng cháu dọn này trông khá nhỏ. Miếng cơm anh áo tao không hề đá đổ. Điện thoại thằng bạn thì vẫn đang đổ chuông. On chip trong tận hang mỏ luôn. To build with love to the best. Kiêu hãnh tao đang đi như mở đường. Đêm hàng đêm tao vẫn không ngủ quên. Chạm vào tao khi bản thân chúng đủ duyên. Giữ cái đầu không nóng như đủ điên. Bán em mới ra khi tương lai tao đủ tiền. Phê đồ không, đồ phải phê tao. Okay. Giữ nguyên tempo, giữ nguyên focus hơi out. Okay. Tiếng vang echo, vang uy tín nơi tao. Cái tôi ego, you know. Chú ý cái thái độ. Tao phải nghe mấy cái drama khi bản thân của tao trở nên xấu xa. Ok, Loki Karada. Khi là cần xuất hiện tao mới ngó ra. Để mà giờ lại nhắc thêm cái tên nhau. Trình độ đã quá xa. Đôi khi mà phải chơi đến ngày mai. Tao phải né mấy cái drama khi bản thân của tao trở nên xấu xa. Ok, Loki Karada. Khi là cần xuất hiện tao mới ngó ra. Để mà giờ lại nhắc thêm cái tên nhau. Trình độ đã quá xa. Đôi khi mà phải chơi đến ngày mai. Mình không thích bài lắm. Mình thấy bài này mọi tinh túy nó lại nằm ở cái phần hook thôi phải. Vì mình nghĩ là cái lyric của bài này nó cần được trau chuốt nhiều hơn. Vì thực sự là mình thấy cái lyric bài nó hơi chung chung. Đấy, được một hook. Còn là phần verse thì lyric nó hơi chung chung quá. Còn về flow delivery thì nó vẫn như bài trước thôi. Lai with the loop. With the loop rồi.
Nhưng mà phải công nhận ông em này làm MV ghê thật. Bài Chuyến Đi Xa Dan Mi. Snow Day, flex on them. Mỗi người đều có một chuyến đi xa trong cuộc đời mình đúng không? Hãy trân trọng nó nhá. Đây là chuyến đi của tôi. Ok, Sra to Dan Mi. Ha. Bài này Demi chơi melody theo một cái tuyến giai điệu mà nó giống Lady Killer ngày xưa. Nó mang hơi hướng một chút hoài niệm. Ok. Đi về đâu, đôi thương thì phải nghĩ về nhau. Bọn tao sát cánh chung vai khi đúng khi sai. Đến tới sáng mai và sau con đường tao đi đầy gai. Thêm qua đến trưa ngày mai, anh em đi xa điều gì đã qua. Ngân nga câu ca không thể lấy lại. Mỗi ngày được đi thì lại khôn. Gặp người yêu mình như vài hôn. Trôi chảy là phải trơn. Lúc cái giấc cần đuôi bên nhưng mà ngon. Mắt nhòe khi trời tối dần. Em thêm trong phổi khoai cơm. Smile and overnight. And overnight, night, night. Và bọn tao bước ngắm nguyên một đêm đầy sao. Anh em phía trước ngước ước. Xong rồi lại thêm gần nhau. Và rồi có thêm mấy thằng em tao. Có thằng bạn già đã lâu không trao. Kết nối xong lại quen nhau. Đam mê trong máu hoài phóng trao. Và bọn tao hát câu khi biến lên tao đến. Và tương chốt bọn tao đi đến studio. Bọn tao ăn nấm rồi băng ải. Nhảy với công chúa như là Mario. Công chúa của ta như là Latino. Nó rẻ như là radio. Kỷ niệm cho bọn tao ghi vô. Kỷ niệm cho bọn tao ghi vô. Bên em chưa có mưa đang rơi, đôi tay vẫn cứ không buông lời. Chạm vào đôi mắt có chút lấp lánh như ánh sao vương trên trời. Thân nhiên cũng yêu em ơi, em đẹp nhất khi bên tôi. Một biển bao giữa tôi muốn cất cao bước lại em sau chân đồi. Tận nhau qua sóng mấy miền phai, không đi đang kế bên. Chẳng ngại ngần phép những gì mà tim em nắm giữ. Hai giây yêu của em và chị em là thế giới nhiệm màu. Thương thì phải nghĩ về nhau. Con đường tao đi đầy gai. Thành qua để chờ ngày mai. Tao vẫn ước mơ với những ngày tháng. Thả trôi lơ lửng rồi lại chìm sâu. Tình cảm đâu phải thứ để mà bày bán. Tình cảm là dây nối để đã tìm nhau. Tao vẫn suy tư rồi mà khóc chơi. Thả cho con dốc đời. Cuộc vui thì đang có những người khóc cười. Cuộc vui thì đang có những người khóc cười. Và có đôi khi mẹ giận dỗi. Nhưng để rời xa, nhiều khi sẽ ngẫm và càng nghĩ lại, nếu có phải cô gái bên đời ta, và anh thích nụ cười đó ở trên môi, chỉ em thật bên tôi, mặc dù tình yêu khi tiêu lối, đó là khi là một khởi đầu mà đêm trôi. Mình đã thấy cái vai của Lady Killer trong cái bài này. Nó không chỉ là ở cái tuyến giai điệu mà cô bé này đi, mà nó còn là cái tổng thể của cái bài hát ấy. Đấy, rất là hoài niệm luôn. Hi4 sử dụng một cái flow cơ bản thôi. Đấy, nhưng mà lời lẽ đã có sự chất lọc. Lyric rất là real, rất là thực tế, rất là hay luôn. Đấy, tuy nhiên nhé, mình nghĩ là nếu như mà Hi4 rap như thế này ấy, thì có lẽ là cái bài này nên có một số cái bè của Dan Mi, tức là cái bè vô cố nữ ấy, vào trong cái phần verse ấy. Đấy, có thể là bè đuổi hoặc là bè vần ấy, làm sao mà nó có một chút giai điệu ở trong cái phần verse ấy nữa thì bài nghe nó sẽ trọn vẹn hơn. Đấy, ý kiến cá nhân của mình. Ok, bài tiếp theo 420 Shipping feat
Demi và Rim. Ok. Cùng ngồi xuống, mình lại cùng cuốn. Sống tự do, ha, ai cũng từng muốn. Gặp chuyện khó thì cứ đôi mắt anh em cũng đừng trốn. Và không bao giờ được quên chén rượu mà mình đã từng uống. Vẫn thả trôi, tâm trí và áng mây. Có một chút bad trip vào sáng nay. Vẫn hòa ca ngân nghe giữa tán cây. Hòa vào cát để vì cuộc biển vẫn bám đầy. Wow. Hãy cứ sống trọn từng giây, tận hưởng khoảnh khắc như những lúc ta cầm tay. Wow. Có những phút tàn vào đây để mình dừng lại rồi viết thêm và đi tiếp lên. Mỗi bước sẽ vững vàng hơn, tập một cuộc sống không phải như thường lệ. Mỗi tư trên đôi vai này thật là điều em muốn. The whole world is my eyes. Smoke weed every day and every night. Yo, chơi hip hop ấy đến tận mai sau. Smoke weed every day and every night. Yo, vẽ từ lối sống đẹp mà chẳng có làm ai đâu. Smoke weed every day every night. Cứ đi đi đừng nghe chi vì đâu có sai. Smoke weed every day every night. Cứ đi đi đừng nghe chi nhá. Có bao nhiêu lời nguyện ước rằng sau này sẽ vì sang giàu. Chẳng đứng dài và nơi phía trước anh em ở bên chẳng xa đâu. Bỏ qua tất cả mọi thứ là lý do. Chẳng nên tắt qua trong gì phải đắn đo. Nhiều lúc bối rối trong con tôi lại nghĩ sẽ chẳng ai thương mình. Thấy nó tới vỗ về đâu bao câu rồi thề lại tâm tình. Đem những kỷ niệm mới sẽ phải cất đi. Cho tao thấy những điều ta đã ghi. Theo anh đi vào chiều không gian khác. Chỉ bằng cái màu giấy hình vuông vuông tam giác. No, bó cần và không để công an bắt. Để còn ngắm chiều hoàng hôn và gió biển vờn man mát. Smoking in the beautiful day. Chị Bình với cô gái phải hôn ngay. Đêm xuống trong ngọn lửa của mấy thằng bạn tôi. Rượu vị ngọt khi chạm môi và cười một cái trời sáng giờ. Smoke weed every day every night. Cứ đi đi đừng nghe chi vì đâu có sai. Smoke weed every day every night. Cứ đi đi đừng nghe chi nhá. Smoke weed every day and every night. Yo, chơi hip hop ấy đến tận mai sau. Smoke weed every day and every night. Yo, everybody change ra cho anh sĩ vào. Truyền tay, truyền nhìn lên bầu trời. Tao thấy màu xanh, nó cũng như một đời. Đám mây chen chúc nhau trên cao vời vợi. Hàng cây đang lắc lư như đang gọi mời. Và ta đã đi qua ba tháng ngày. Năm nay hay lâu lâu sau hay sau cái thay xuân rồi. Và cuộc đời này thì ngày càng ngắn con ta trong mưa cao sang. Trải nghiệm là thứ nằm trong hành trang ta mang. Lách qua lách quay con tìm lối ra. Lối ra cơ mê mê man đã đánh là dối ta. Dối ta lên đây ngay trên sofa của mỗi ca. Tối qua xa xiên tôi ta đâu còn thiết tha. Chỉ biết là hustle make money and trip babe. Hustle make money and trip. Yo, push your hand, push your hand, push your hands up. Nothing got so tick, mọi người mãi chậm. Push your hand, push your hand, push your hands up. Một hơi mắt đỏ chiếc thì vãi cơ. Push your hand, push your hand, push your hands up. 4-20 hưởng ứng như ra trái đất. Push your hand, push your hand, push your hands up. Lưu lại cái khoảnh khắc này để nó không phải mơ. Một cái bài kiểu chill chill ấy. Đấy. Mình thấy bài tổng thể bài khá là ok. Tư duy các thứ cũng tạm được. Mà có điều là mình thấy cái verse của bạn Rim ấy nghe không biết là có phải nó hơi sáng quá so với cả vocal của hai người kia không. Tuy là nghe tách lẻ ra thì nó vẫn ok ấy, nhưng mà khi mà đưa vào cái bài này mình cảm thấy cái sự kết nối nó không cao. Về phần nội dung thì rất là trọn vẹn rồi. Ba bạn này viết rất là phù hợp với nhau. Đấy. Những cái chiều sâu của lyric ấy, của cả ba người ấy, đều đồng đều với nhau. Và vẫn khai thác được đúng chủ đề của cái bài này. Là một cái chuyền chip 420. Okay. Có thể là cái giai điệu của bạn nữ đấy, ấy, nó phù hợp với cả hai for hơn là cái bạn Rim này thì phải. Bài tiếp theo.
Nể feat của Phúc XP. Bạn Phúc XP có một số bài khá nổi tiếng. Ok. Snow day. Tao mà chơi mấy thằng anh mày cũng phần nghe tao. Thằng bạn ta không mình muốn sắp avatar với tinh thần thể thao. Never back the boy, mình người lớn mình bỏ qua thôi. Cho mấy thằng em phải nói gom vào giấy giờ hoặc quả môi. Ok, ta không đi bán nụ cười từ mấy quả bóng bay cao. Tao làm những gì tao thích mày không thể sống thay tao. Tao rap về đêm môi, lòng giờ kém môi. Đứa cần trên môi, đứa cần trên môi. Tao mà chơi đến mấy thằng anh mày cũng phần nghe tao. Mấy thằng anh mày cũng phần nghe tao. Tao mà chơi đến mấy thằng khu mày cũng phần nghe tao. Mấy thằng khu mày cũng phần nể tao. Tao mà chơi đến mấy cô em mày cũng phần nể tao. Mấy cô em mày cũng phần nể tao. Tao mà chơi đến mấy thằng biết mày cũng phần nể tao. Yeah. Ồ, bài này nghe có vẻ rất là hip hop old school đấy. Mình có cảm giác thế. Ồ, cái vibe mà Hypho mang lại đang làm mình cảm thấy nó đúng là cái vibe mà ngày xưa lúc mà mình mới quen Hypho ấy. Đấy. Ngầu đét luôn. Lâu chậm mà chắc. Ok. Tuyển ăn chơi nhất khu vực miền Bắc. Và đi theo anh hai bên là mới địa bị nghiện chắc. Mà anh đã chọn thì cũng đơn giản, nó phải là em hiền nhất. Quần gen không được để đèn tắt. Thả hai chục cái video xuống cảnh tụi mày phải xem ngay. Đeo diện hình xong lòng cả nhát dân đơ to áp rồi khoanh tay. Ta không thích đóng vét khăn xoa và găng tay. Là đội mũ quần thụ sẽ con dây cả găng tay. Tao thuộc hào sao máu đất cạn dù cho ngày mai đi đâu. Luôn phải kiên cố như lời tuyên bố dù mấy thằng em đi sau. Và cứ sống thật mọi người công nhận không cần bằng khen thi nhau. Vẫn cứ là anh không hề chuyển sắc dù đôi vàng đen ghi nâu. Tao mà chơi mấy thằng anh mày cũng phải nể tao. Mấy thằng anh mày cũng phải nể tao. Tao mà chơi đến mấy thằng khu mày cũng phải nể tao. Mấy thằng khu mày cũng phần nể tao. Tao mà chơi đến mấy cô em mày cũng phần nể tao. Mấy cô em mày cũng phần nể tao. Tao mà chơi đến mấy thằng biết mày cũng phần nể tao. Kệ tao chơi này mấy thằng biết đấy thì nể tao. Có mấy thằng tán phét thì đa số không biết gì về tao. Tất cả vấn đề thì cứ là để tao đánh giá theo sau sự sáng giá. Tao không kém đánh cao. Mình cái file và con beat mình lấy nó qua từ anh tít. Nay chưa gọi là sang biết tao vẽ con cảnh như tranh viết. Dích quan điểm thật đáng thép. Nguyên game tao khăng khít và tự mở nguyên con show. Còn này chẳng show chẳng shit. Chỉ để tao tin ảo khuyên mày đừng nên vội vàng tin vào. Game này toàn binh ảo nhưng mà càng chơi tao càng khuynh đảo. Sang người hoa minh thảo lấy con real chất liệu vàng tinh xảo. Tiêu giữ ở trong tầm mắt và nắm chặt thứ mà tao tin vào. Ok. Chris Baker, it's against the love. Khi tao đang bước xuống phố và anh em trông thân thuộc. Giờ mày đang biết được gì để nói về tao cơ. Chỉ mặc play jeans này thì như năng lượng này làm họ biết là anh cứ phải tay mơ. Check and bling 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 bling. Yeah. Check and bling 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 bling. Yeah. Okay. Chơi đêm mấy thằng anh mày cũng phải nể tao. Mấy thằng anh mày cũng phải nể tao. Tao mà chơi đêm mấy thằng khu mày cũng phải nể tao. Mấy thằng khu mày cũng phải nể tao. Tao mà chơi đêm mấy cô em mày cũng phải nể tao. Mấy cô em mày cũng phải nể tao. Tao mà chơi đêm mấy thằng biết mày cũng phải nể tao. Bài G-Funk nghe khá là bắt tai. Thật sự đúng là cổ mình này gần khá nhiều. Nhưng mà nghe cái bài này à, bài khác có hơn so với những bài trước. Ở cái bài G-Funk như thế này ấy, mình thấy Phúc XP có vẻ như là làm tốt hơn Hypho. Nhưng mà flow rất là chắc mà vần rất là ghê luôn, có sự sáng tạo trong việc triển khai bộ vần và nội dung nó vẫn liền mạch và ăn khớp so với cả Hypho. Tiếp theo sẽ là bài Không Thể feat với cả YSD. Thôi đừng tài, đừng tài, đã bảo thôi, tâm ai, đừng tâm ai. Snow day, flex on them. Bao giờ tụi mày khen tao đúng vì tao vẫn biết là tao không thể sai. Trái tim anh không phải băng giá khi mà có dấu ấn thì lại không thể phai. Gia đình công việc anh em khi trưởng thành thì biết đàn ông nể ai. Bảo là hip hop có cho vào trại thì cũng như em gọi là không thể cai. Khi mà nói về gia đình ấy thì cho ai chưa biết thì bạn Hypho này là đã có con rồi. Từ cái hồi mới quen mình ấy, lần đầu tiên gặp mình bảo mình là em có con rồi, anh gặp mình cũng giật mình rồi, ôi em có con rồi. Okay. Con nó vẫn theo đuổi đam mê đây là tốt ấy. Đừng bao giờ tụi mày khen tao đúng
là phải không thể sai. Trái tim anh không phải băng giá, khi mà có dấu ấn thì lại không thể phai. Gia đình công việc anh em khi trưởng thành thì biết đàn ông nể ai. Nghiện hip hop mà cứ cho vào chạy thì cũng như em gọi là không thể cai. Phải ước mơ nằm ở trong vòng tay, nhớ mùi hương cái vòng vất nồng say. Anh tuổi gà nhưng mà chất dòng bay, và có nhiều đất như là đất trồng cây. Mục đích của tao không phải xấu sao, kiếm tiền cùng hút tao răng nghêu ngao. Có thêm một người gọi là yêu tao, chia sẻ hiểu chuyện đấy phải xấu sao. Bản thân nhiều cái không thể giải bày, nhắm mắt truyền tay con một cái chay. Quan hệ thân tín không một bãi này, và những gì tao là mày sẽ thấy ngay. Không thể sân chay, level up tao vẫn lên từng ngày. Kiếm mấy shop mang về thêm cùng cay. Về đây còn phải báo thật đầy, và sẽ có ngày tao đặt tên vùng này. Tao đặt tên vùng này, Ibiza with the Rimmerland. Mơ mộng cho những người vùng dậy, bay cao với the Timberland. Ok, không thể không thể, tụi mày không thể quen thôi. Không nể không nể, không nể bao giờ. Tụi mày khen tao đúng vì tao vẫn biết là tao không thể sai. Trái tim anh không phải băng giá, khi mà có dấu ấn thì lại không thể phai. Gia đình công việc anh em khi trưởng thành thì biết đàn ông nể ai. Nhận hip hop mà cứ cho vào chạy thì cũng như em gọi là không thể cai. Đừng bao giờ tụi mày khen tao đúng vì tao vẫn biết là tao không thể sai. Trái tim anh không phải băng giá, khi mà có dấu ấn thì lại không thể phai. Gia đình công việc anh em khi trưởng thành thì biết đàn ông nể ai. Cho vỏ chạy thì cũng như em gọi là không thể cai. Không những biết là đàn ông nể ai, mà còn biết mấy em là hay nể anh này. Chạy lúc chậm mà có thể nhanh, nhưng mà khi đi qua đèn đỏ sẽ phải có thể phanh này. Tiền trong túi thì phải nhớ để dành, tích luôn một cọc rồi lại bơi thả ga. Đôi lúc cần rồi lại chơi cả xa, pop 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 ba hơi nhả ra. Đi qua chờ anh rồi qua nhà anh tít để anh quản ca. Anh tít bảo anh em là bài nhạc rồi tiện anh flex qua luôn giản loa. Mắt càng xinh thì flow càng ra, rồi cả sáo nhị thêm luôn đàn ca. Vẫn đặc trong muôn vạn hoa vì hoa anh thích ta là indica. Cái bạn YSD này có cái delivery rất là độc đáo luôn. Khi bạn những cái âm sắc ấy, bạn đẩy cho nó cao vút lên. Yeah, ok. Là indica, thích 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 ta là indica. Thích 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 là indica, thích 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 ta là indica. Thích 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 là indica, thích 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 ta là indica. Thích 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 là indica, thích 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 ta là indica. Đừng bao giờ tụi mày khen tao đúng vì tao vẫn biết là tao không thể sai. Trái tim anh không phải băng giá, khi mà có dấu ấn thì lại không thể phai. Gia đình công việc anh em khi trưởng thành thì biết đàn ông nể ai. Nhưng hip hop mà cứ cho vào chạy thì cũng như em gọi là không thể cai. Đừng bao giờ tụi mày khen tao đúng vì tao vẫn biết là tao không thể sai. Trái tim anh không phải băng giá, khi mà có dấu ấn thì là không thể phai. Gia đình công việc anh em khi trưởng thành thì biết đàn ông nể ai. Nhưng hip hop mà cứ cho vào chạy thì cũng như em gọi là không thể cai. Bài cũng được, tuy nhiên là mình nghĩ là bài mà để ở một trong những mấy bài đầu ấy thì sẽ ok hơn. Về bản chất thì bài này High Four vẫn thể hiện tốt hơn, nhưng mà nó chỉ đang ở cái mức gọi là tròn vai thôi, chứ High Four bài mình thấy chưa có nhiều điểm bất ngờ. Điểm sáng thì lại nằm ở YXT. Ok, nhưng mà một bài nhạc nghe cũng được. Đến outro rồi. Đang cố gắng với lý tưởng ta phải theo, có những cái nhãn trong bao lô ta phải đeo. Thoát khỏi cảnh nghèo, vào đời không nhường nhau. Làm thằng đàn ông thì núi cao là phải treo. Không để nước mắt người phụ nữ nào phải rơi. Đã từng sai lầm rồi ta hiểu là phải thôi. Dù cho chân vấp ngã, trên dài vẫn sai lối. Tao làm lại tất cả, xác định là cả đời. Vẫn thức đến sáng ta viết nhắc đêm từng đêm. Thêm lời cảm ơn với những người đang ở bên. Không cần lý do, tất cả vẫn ở đó. Dù lúc khó nhất chắc chắn không thể quên. Chiến thành ngay không được mời.
Không chơi mày không được cười. Hai câu ra đời phải khắc sâu. Và có những lần nhã mày phải nhớ vì rất đau. Khi tao 20 ta có thêm nhiều ước muốn. Và mọi thứ thường nó đến ở trong đầu. Nuôi theo đam mê còn có thêm người mong về. Về người kia nhiều sóng gió và sông sâu. Tin vào tình yêu, yêu người mình yêu. Chưa thì cùng chưa mà muốn feel thì cùng feel. Kiếm thêm một đống, xếp vào trong bank. Mua thêm căn nhà dù muốn tiêu rồi cùng tiêu. Khi tao 30 ta đã biết thêm. Không chỉ mối cứng còn đã biết mềm. Phải vào trong sách mới được viết tên. Cho hết cả sáng sớm mãi miết đêm. Ok, vẽ lên từng câu, vẽ lên từng câu. Mày đã từng ngã và từng đau. Tao mà đã bước phải cùng nhau nếu như không phải vậy đích là tự nhủ không dừng đâu. Bài nhạc nhẹ nhàng cho phần outro. Vẫn đang cố gắng với lý tưởng ta phải theo. Có những gánh nặng trong bao lô ta phải đeo. Thoát khỏi cảnh nghèo, vào đời không nhường nhau. Làm thằng đàn ông thì núi cao là phải treo. Không để nước mắt người phụ nữ nào phải rơi. Đã từng sai lầm rồi ta hiểu là phải thôi. Dù cho chiếc vấp ngã trên dài vẫn sai lối. Tao làm lại tất cả, xác định là cả đời. Nếu chúng ta nghe xong một cái album, mình thấy là album này nghe cũng được. Nhưng mà cái câu chuyện trong album này khai thác ấy là câu chuyện xung quanh cuộc đời của Hai Pho. Đấy, chúng ta có thể thấy là hầu như album này không có bài tình yêu nào thì phải. Nó xoay quanh cái chủ đề về cuộc sống, về anh em, đấy, về những cái thú vui chơi. Đấy, có lúc vui, có lúc buồn, tích cực có, tiêu cực có. Và mình thấy album này cái phần tích cực ấy nó chiếm nhiều hơn. Đúng là kiểu là Hai Pho có vẻ như đang muốn mang những cái năng lượng tích cực để giúp cho cái cuộc sống của bản thân Hai Pho ấy nó có thể trở nên tốt đẹp hơn. Đây là một album mà mình thấy là nó cũng đáng để nghe. Đấy. Tuy là có một số cái điểm mà mình không thích, nhưng mà mình nghĩ là tổng thể lại thì đây vẫn là một album đầu tư chất xám. Đầu tư mọi thứ luôn, cả về hình ảnh lẫn âm nhạc. Tư duy tổng thể mọi thứ đều tốt luôn. Đấy, nhưng cái bạn đến phía cùng ấy không hề làm lu mờ Hai Pho, mà giúp cho cái album này nó có thêm gia vị, thêm màu sắc. Album này rất là đáng để nghe. Và thật sự nếu mà năm nay Hai Pho mà lại động casting rap Việt thêm một lần nữa thì mình mong lần này Hai Pho có thể qua được phần phỏng vấn. Bởi vì đây là một nhân tố mà rất xứng đáng để được mọi người biết đến nhiều hơn. Ok,